Liên quan đến các dự án của công ty CPDOC Alibaba, Bộ Công an vừa làm việc với cơ quan chức năng tỉnh Bà Rịa, Vũng Tàu và Đồng Nai để nắm được tình hình mới nhất trong vụ việc này. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Công an làm việc với cơ quan chức năng tỉnh Bà Rịa, Vũng Tàu và Đồng Nai. Theo nguồn tin trên báo Người Lao động, ngày 29 tháng 6, Công an tỉnh Bà Rịa, Vũng Tàu cho biết, ngày 28 tháng 6, Bộ Công an đã có buổi làm việc với Công an tỉnh này và Công an thị xã Phú Mỹ để nắm lại tình hình liên quan đến các dự án của công ty CPDOC Alibaba, gọi tắt là công ty Alibaba, tại thị xã Phú Mỹ và những thông tin về vụ cố ý làm hư hỏng tài sản xảy ra trên địa bàn xã Tóc Tiên, thị xã Phú Mỹ. Vừa qua tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Rất đông người mặc áo có dòng chữ Tập đoàn Địa ốc Alibaba chống đối đoàn cưỡng chế đất ông Nguyễn Thái Lực. Cùng ngày, Bộ Công an đồng thời làm việc với các cơ quan chức năng huyện Long Thành và tỉnh Đồng Nai để nắm lại các dự án liên quan đến công ty Alibaba. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Kiên quyết cưỡng chế tại các khu đất mà công ty Alibaba rao bán đất nền ở thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa, Vũng Tàu. Chính quyền địa phương cho biết sẽ cưỡng chế lần lượt, đặc biệt tại khu đất do ông Nguyễn Ngọc Sự đứng tên làm chủ ở xã Châu Pha. Công trình này đã được đầu tư hạ tầng như đường giao thông nội bộ, cột điện, bên trong còn kèm biển báo giao thông, tên đường do chủ đất tự ý xây dựng. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Nhân viên Alibaba ra sức chống đối đoàn cưỡng chế. Trước đó, ngày 18 tháng 6, Ủy ban Nhân dân thị xã Phú Mỹ ký quyết định cưỡng chế khu đất này do chủ đất đã tự ý thay đổi hiện trạng, làm đường giao thông mà không được cơ quan nhà nước cấp phép. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau đó, xe bút được huy động chuyển đất lấp lại những con đường nội bộ. Tại một số khu đất khác là dự án cho Alibaba phân phối đất nền như Alibaba Tân Thành Center City 2, Alibaba Tân Thành Center City 3 ở xã Sông Xoài, thị xã Phú Mỹ cũng được đối phó bằng cách lấp lại bằng bê tông. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ủy ban Nhân dân thị xã Phú Mỹ cho biết cách làm đó không thể hiện việc khôi phục tình trạng của đất mà chỉ để đối phó với cơ quan chức năng. Quan điểm của địa phương vẫn sẽ ủi lấp đất để thấy con đường bên dưới và thực hiện cưỡng chế bình thường. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. 2 nhân viên Alibaba bị tạm giam. Người thừa nhận, kẻ ngoan cố. Trước đó, ngày 22 tháng 6, Công an thị xã Phú Mỹ đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 2 nhân viên của Alibaba là Nguyễn Huỳnh Tú Trinh và Trần Quốc Tĩnh về tội cố ý làm hư hỏng tài sản. Theo thông tin trên báo chí đăng tải, khi nhận các quyết định này, nghi can run sợ và bật khóc. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đặc biệt, nghi can Nguyễn Huỳnh Tú Trinh còn xin được mượn sách luật để kiểm tra lại điều khoản bắt giữ mình. Trần Quốc Tĩnh và Nguyễn Huỳnh Tú Trinh. Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Huỳnh Tú Trinh thừa nhận đã chỉ đạo cho người đến đập máy móc nhưng cho rằng đó là bảo vệ tài sản công dân. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trinh từ chối trình bày nội dung liên quan đến chỉ đạo của công ty Địa ốc Alibaba. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Riêng Trần Quốc Tĩnh thành khẩn khai báo về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản là từ sự chỉ đạo của Nguyễn Huỳnh Tú Trinh, chuyên viên văn phòng luật của công ty Alibaba. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo đó, Tĩnh đã đập gương chiếu hậu, kính chắn gió và đèn chiếu hậu của xe bút, mục đích là để xe không thấy đường mút nữa. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. CEO Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty Alibaba. Liên quan đến phát ngôn của ông Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty Alibaba có ý miệt thị lực lượng công an xã và Chủ tịch xã, Công an tỉnh Bà Rịa, Vũng Tàu cho biết trên báo Người Lao động, hiện cơ quan chức năng đang tiến hành các thủ tục cần thiết, xác minh lại thông tin, củng cố thêm chứng cứ để xử lý theo quy định. Sáng ngày 13 tháng 6, Ủy ban Nhân dân thị xã Phú Mỹ phối hợp cùng lực lượng chức năng cưỡng chế một số công trình trái phép trên địa bàn huyện.
giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy nhiên, hàng chục người mặc đồng phục của công ty Cpdux Alibaba, trụ sở tại thành phố bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel Hồ Chí Minh kéo đến trụ sở Ủy ban Nhân dân thị xã Phú Mỹ la hét phản đối. Khi đoàn cưỡng chế đang tháo dỡ một công trình trái phép trên khu đất rộng khoảng 8 ha tại ấp 3, xã Tóc Tiên, huyện Huỳnh Tú Trinh cùng hơn 100 người tự xưng là nhân viên công ty Cpdux Alibaba kéo đến cản trở lực lượng chức năng làm nhiệm vụ. Tú Trinh đã chỉ đạo một số người mặc áo có dòng chữ tập đoàn Địa Úc Alibaba đập phá máy móc, đe dọa và cản trở phóng viên tác nghiệp dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Công an được điều động tới hiện trường, 10 đối tượng có hành vi đập phá, chống đối đã bị đưa về trụ sở công an thị xã làm việc. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel.